mời cùng đoàn mở trang 86, chúng ta câu số 2, mời cùng đoàn đứng. Xin cho con biết lắng nghe lời Ngài dạy con trong cuộc sống. Xin cho con biết lắng nghe lời Ngài thường theo bước đời con. Xin cho con biết sẵn sàng chờ đợi và vâng nghe theo Chúa. Xin cho con biết sẵn sàng ơn hành lời Chúa đã truyền ban. Lời Ngài là sức sống của con, lời Ngài là ánh sáng đời con, lời Ngài đang chứa chan hy vọng, là đường để con hàng soi bước. Lời Ngài luôn chất ngất niềm vui, trọn vẹn là tiếng hát đầy vơi. Lời Ngài đổi mới cho cuộc đời, lời Ngài hạnh phúc cho đời con. Cung kính đọc tin mừng theo Thánh Luca. Hôm ấy tại hội đường Nazareth, sau khi đọc sách ngôn sứ Isaiah, Đức Giêsu bắt đầu nói với họ: hôm nay đã ứng nghiệm lời kinh thánh tai các vị vừa nghe. Mọi người đều tán thành và thán phục những lời ân sủng từ miệng người nói ra. Họ bảo nhau: ông này không phải là con ông Giuse đó sao? Người nói với họ: hẳn là các ông muốn nói với tôi câu tục ngữ: thầy lang ơi, hãy chữa lấy mình. Tất cả những gì chúng tôi nghe nói ông đã làm tại Ca-phác-na-um, ông cũng hãy làm tại đây, tại quê ông xem nào. Người nói tiếp: tôi bảo thật các ông, không một ngôn sứ nào được chấp nhận tại quê hương mình. Thật vậy, tôi nói cho các ông hay, vào thời ông Elia, khi trời hạn hán suốt 3 năm 6 tháng, cả nước phải đói kém dữ dội, thiếu gì bà góa ở trong nước Israel. Thế mà ông không được sai đến giúp một bà nào cả, nhưng chỉ được sai đến giúp bà góa thành Sa-rét-ta, miền Si-đô. Cũng vậy, vào thời ngôn sứ Elisa, thiếu gì người phung hủi ở trong nước Israel, nhưng không người nào được sạch, mà chỉ có ông Na-a-man, người xứ Syri thôi. Nghe vậy, mọi người trong hội đường đầy phẫn nộ. Họ đứng dậy, lôi người ra khỏi thành. Thành này được xây trên núi. Họ kéo người lên tận đỉnh núi để xô người xuống vực, nhưng người băng qua giữa họ mà đi. Đó là lời Chúa. Lạy Chúa Kitô, ngợi khen Chúa. Chúng ta đang sống trong năm Thánh, năm Đức Tin, và bài tin mừng hôm nay rất hay để chúng ta nhìn lại lòng tin của chúng ta với Chúa. Một kinh nghiệm xót xa của Chúa Giêsu cũng là kinh nghiệm xót xa của mỗi người chúng ta ngồi đây. Chúng ta khuyên bảo, chúng ta làm việc công đồ cho những người ngoài rất là tốt, nhưng đến về đến nhà, chúng ta làm việc tông đồ cho vợ chúng ta, cho chồng chúng ta, cho con chúng ta, cho cháu chúng ta, cho chú chúng ta, cho bác, cho cô dì, rất là khó khăn. Và đôi còn họ còn nói những lời mỉa mai làm chúng ta xót xa. Một kinh nghiệm rất là xót xa đau đớn. Vì sao vậy? Họ không tin rằng nhờ ơn Chúa giúp chúng ta có thể thay đổi từ một người lắm chuyện nhiều điều
hay đi soi móc chuyện người khác, buôn chuyện người này, bán chuyện người kia, giờ trở nên một người biết giữ mồm giữ miệng, hay biết cẩn mật, nói năng khôn ngoan hơn, dựa theo lời Chúa, dựa theo lời dạy của Chúa. Họ không tin được. Nếu chúng ta đọc ở trong Tam Quốc Chí hay là những sách của Trung Quốc, câu chuyện của Trung Quốc, chúng ta thấy ở trong các cái vị tướng của Trung Quốc thời xưa đó, có một ông Hàn Tín. Đây là vị tướng rất là giỏi, ông ta điều binh khiển tướng rất là tuyệt, gần như là đánh đâu thắng đó. Nhưng mà khi mà thủ ông ta Hàn Vi, ông ta phải đi làm, rồi có lần mà ông ta hay đem kiếm ở sau lưng. Có một anh chàng bán thịt lợn ở chợ thấy ngứa mắt quá, cái thằng này không biết có làm ra trò trống gì không mà đeo kiếm ở như có vẻ ta đây. Anh chàng bán thịt lợn mới cầm con dao, một, mày rút gươm ra mày đấu với tao, tao coi mày tới đâu mà mày cứ cầm gươm. Hai, mày phải chui qua cái háng của tao, đứng dặn háng ra. Hàn Tín rằng nếu mình rút gươm ra mình nó chết, mình đi tù, đúng không? Không đáng. Anh ta chấp nhận thì chui qua háng của cái chàng bán thịt lợn, và cả chợ cười. Và đây là sau là người ta như cái đó người ta chê cười. Nhưng khi mà với thời gian, với những hoàn cảnh trời ban không được lòng tư, đánh đâu thắng đó, người ta mới thấy cái tài rồi. Nên là ở Trung Quốc họ có một cái câu là gì? Dính hùng bắt màn chính trị xuất trì, tức là anh hùng không có hỏi xuất xứ. Người ta là anh hùng chắc chắn người ta có bản lãnh, đừng hỏi xuất xứ. Mà Hàn Vi của người ta là đừng hỏi xuất xứ, vương giả của người ta đừng hỏi. Nhưng mà khi người ta là anh hùng tức là người ta có bản lãnh, và mình phải kính trọng địa hùng này. Một câu rất hay của danh ngôn Trung Quốc: anh hùng không hỏi xuất xứ. Rồi nếu chúng ta đọc ở trong Hành Các Thánh, chúng ta thấy có vị thánh bây giờ được tôn phong làm cha của giới trẻ, đó là Thánh Don Bosco. Ngài được Chúa ban cho những giấc mơ, có thể nói là những giấc mơ mặc khải về sứ mạng của Ngài, về công việc dòng của Ngài. Nhưng mà thời đó, và cái thời của Ngài đó, một linh mục sứ mà không quan tâm đủ để mà lo giáo xứ thôi, mà cứ đi lo đi ra gặp mấy đứa trẻ bụi đời rồi mà mồ côi rồi không có được dạy học rồi trộm cắp đó, mang về dạy cho nó ăn, cho nó học, dạy nghề cho nó để nó trở thành một công dân tốt cho xã hội và một tín hữu tốt cho giáo hội. Vào cái thời của Ngài thì họ không có ý niệm đó, nên cái việc Ngài làm đó, các vị linh mục bạn cho ông này là gì? Giả người. Thậm chí có hai linh mục bảo là phải cho ông này vào nhà thương niên, và lập mưu kế dặn nhà thương niên này tí nữa chúng tôi sẽ chở một ông linh mục vào đây và đừng hỏi han gì đó, nhốt ngay ông mua cho cái phòng thương niên nha, đừng hỏi han gì hết. Hai linh mục này bị thuê một xe ngựa tới chỗ Ngài và mời cha đi chơi. Nhưng mà ông không, Thánh Don Bosco này của chúng ta rất là thông minh và khôn ngoan. Khi mà thấy cái xe tới và một vài quân tử biết là hàng này có ý đồ rồi, thế thì bảo là dạ con không dám mời các cha lên trước ạ. Các cha này buộc phải lên trước thôi vì lớn tuổi hơn mà. Của lên ông sầm rồi lại bảo chạy đi. Thế là cái thằng gì nữa chạy tới nhà thương niên. Thương niên mở ra bảo tại sao báo một người bây giờ hai người? Thế là nhốt hai cha vào là thương niên. Câu chuyện vui mà có thật như vậy để nói là người ta không hiểu Don Bosco, vì Ngài có cái nhìn trước thời đại. Bây giờ thì ta ca ngợi, người ta không tin được rằng cha Don Bosco lại có một sứ mạng rất là lớn lao với giới trẻ, và phải nói bây giờ với giáo hội không tin đủ.
Và chúng ta tin mừng hôm nay, dân làng Nazareth cũng không tin đủ rằng một anh chàng là con bác thợ mộc Giuse tên là Giêsu mới đây còn đi làm thợ mộc, nghe nói lên Jerusalem, Galilee, Capernaum làm phép lạ này nọ kia, lại lên đứng lên lại giảng như vậy lời lẽ khôn ngoan. Thì họ gì? Họ không tin là cái anh thợ mộc Giêsu này mà lại là một vị ngôn sứ, là một thầy dạy họ. Và nếu chúng ta đọc ở trong tin mừng của Matthew chương 13 câu 58, đó là cũng nói về Chúa Giêsu về Nazareth, Ngài cũng làm phép lạ nào họ, tại vì sao? Họ cứng lòng tin. Rồi chúng ta đọc ở Marco chương 6 câu 5 đến câu 6, nói là Ngài không thể làm một phép lạ nào trừ một ít người đau ốm. Ngài ngạc nhiên vì họ cứng tin rồi. Đó là người Capernaum. Còn chúng ta thì sao? Chúng ta có tin? Để xét mình nhìn lại lòng tin chúng ta hãy đọc sâu và suy nghĩ kỹ hai câu chuyện đã có trong Kinh Thánh mà Chúa Giêsu trưng dẫn ra để cho những người Capernaum xét lại, và để cho mỗi người chúng ta ngồi đây xét lại coi lòng tin của chúng ta thế nào. Nhiều người bảo chà, lòng tin của tôi coi vậy mà mạnh lắm à. Cũng mạnh thử biết liền. Đâu nè, thử biết liền. Chúng ta phạm tội trọng này, tội trọng kia, sám hối để đi xin tội, không khóc bao giờ đấy. Đâu nè. Còn hiếm, rất là hiếm người xin tội khóc lắm. Vậy mà bây giờ chúng ta đeo dây chuyền thì một lượng bị giật ngay ra, khóc ngay tại chỗ. Không được. Chúng ta mới gom tiền nhà ra rồi không đủ để mượn bạn bè hàng xóm này mua được cái xe tay ga, đi đến nó êm ái, mới dựng xe mua tờ báo, quay lại xe nó bị mất liền, đứng ngẩn ngơ người ra, đâu là vào nước mắt ở đâu nó chảy một cách tự nhiên đâu nè. Để thấy rằng là chúng ta tin vào tiền bạc, tin vào năng lực của chúng ta hơn là tin vào Chúa. Đó là một vài câu chuyện ở trong đời sống chúng ta. Nhưng bây giờ chúng ta thử nhìn xem Chúa Giêsu đưa ra hai câu chuyện để cho những người Nazareth họ xét lại coi. Câu chuyện thứ nhất là câu chuyện của bà góa ở Sarepta. Chúng ta có thể mở trong sách Các Vua quyển thứ nhất chương 17 câu 7 đến câu 16. Thôi lại là tiên tri Elia đã nhân danh Chúa, đã ra án cho dân Israel ở đó cả nước. Mà như chúng ta thấy Chúa Giêsu như vậy, hạn hán 3 năm 6 tháng, đó là khô hạn, đói kém. Nhưng mà ông Elia đấy không được sai đến với một người nào ở trong các bà góa ở Israel hết, mà lại đến bà góa ở Sarepta là một bà góa ngoại đạo, có thể nói như vậy. Nhưng mà chúng ta có thể đọc kỹ cái đoạn này để chúng ta tự xét mình lòng tin của các bạn này. Elia tới chúng ta đọc bảo bà cho tôi chút nước, đang đói đang khát mà cho nước người ta là cũng là phải bỏng đài lắm chứ đâu, lấy nước cho uống. Bảo bà có bánh cho tôi một cái bánh. Bà bảo cũng thật với ông, tôi bây giờ chỉ còn có một miếng bột với lại một chút dầu thôi, giờ tôi được cái cây củi về tôi làm cái bánh cho tôi và con tôi ăn được chết hết lương thực. Ông bảo khoan đã, bà làm tôi cái đưa tôi trước rồi làm cho bà đi, con bà sau. Chúng nói rằng uống một không vơi, bình dầu không cạn, cho đến khi mà mưa xuống. Tin được không chị em? Vậy mà bà ấy tin, bà làm trong Elia chết và quả thực uống một không vơi, bình dầu không cạn.
Bây giờ anh chị em đang bán hàng vô như nước nào. Thì sáng này nói với chị Phương có chị bảo đi ngày Chủ nhật đi làm việc bán được tiếng đồng hồ, đi Chủ nhật là ta mua hàng nhiều lắm, đúng không này? Nhưng bỏ ra 1 tiếng đồng hồ đi không? Thì có tin rằng là cái lợi nhuận mà một tiếng đồng hồ đó Chúa có cách làm cho mình gấp đôi gấp ba 30-60%, nói kiểu là chùa Thế Thánh dám không tin không? Bây giờ chúng ta nhà vừa đủ ăn, đi chợ một ngày hôm nay là 30.000 đủ ăn cho gia đình, dám bớt ra 3.000 5.000 để mà làm việc bác gái, bớt một phần thôi chị em nhé. Còn bà quá này bà là gì? Bà cho hết, làm cái bánh đưa trong tinh chi, biết là bình bột có vô trong ra không? Bà tin. Bởi vì tin, chúng ta thấy nếu chúng ta thường nói về cái mức độ tin vào Chúa, cái Chúa ở mức độ ở dòng chúng ta có 3 mức độ: tình cảm, lý trí và lòng tin, không? Tình cảm bắt đầu là gì? Ông ấy làm xin một cái miếng nước lạ, miếng nước uống. Cái thời hạn hán nước uống cũng là quý á, bà cho. Đến khi mà ông tôi bảo là cho tôi cái bánh, cho tôi cái bánh đi. Nếu lý trí bảo giờ mình có cái bánh mà cho mình con mình ăn trước chứ, đúng không nào? Mình nghĩ vậy, nhưng mà lòng tin của bà ấy vượt lên trên, chấp nhận cho người của Thiên Chúa trước yêu nó, và quả thực phép lạ xảy ra. Nhiều người trong chúng ta không đủ lòng tin. Chúa nói là có thật không? Lỡ chung quên cái là chết, heo muốn đời con, không tin đủ, nên nhiều khi phép lạ không xảy ra. Nếu bà quá xếp ra bảo không, bà ơi, ông nói là trời đất sao chứ, tôi giờ còn có con cái mà ăn được chết cho ông thì sao? Thôi, thà là con ma no hơn là con ma đói, đúng không? Đưa cho ông người tôi cũng ăn thì sao? Ông bà có thể lý luận như vậy chứ. Nhưng bà ta tin rằng Chúa có 100.000 cách, triệu cách, tỷ cách là gì? Nâng đỡ mình. Chúng ta có nhiều cái hoàn cảnh chúng ta đưa tới để chúng ta được thăng tiến cuộc sống và tâm linh. Nhưng luôn luôn nha, Chúa đòi chúng ta phải tin. Mà tin không phải là tôi tin là xong đâu. Đức tin đó sẽ rút ra từ ở trong túi tiền của mình, sức khỏe của mình, của cải của mình, đóng góp vào trong cái đức tin đó. Và có những người mà Chúa đòi đóng tất cả vào trong đó. Như hai trinh bà hóa ở trong tin mừng đó là bà ta còn có 2 trinh để mà sống thôi, bà cho không được thờ. Phúc âm không nói thêm là sau đó bà có đủ sống không, nhưng mà tôi có thể nói với kia là chắc chắn đủ, chắc chắn đủ 100%, chứ không phải 99,9% diệt vi khuẩn như ở trên TV đâu, 100%. Chúng ta có tin không? Chúng ta có nhiều cơ hội, Chúa cho chúng ta nhiều cơ hội để chúng ta phong phú, nhưng chúng ta tính toán lợi hại hồi nào chúng ta tính toán, chúng ta thường tính toán với Đấng không hề tính toán với chúng ta, cho chúng ta hết ơn lành này đến lần khác không tính, nhưng mà chúng ta là gì? Mà máy tính là tính với Chúa, và nhiều khi chúng ta cuộc đời chúng ta nó cũng trôi một cách bình lặng bình thường, chúng ta không dám liều. Rồi một cái chuyện thứ hai mà Chúa nói ra để cho những người ở Nazareth xác định, và chúng ta, mỗi người, tôi với anh chị em ngồi đây xác định về đức tin của chúng ta trong năm đức tin này, đó là ông tướng Naaman người Syria. Chúng ta có thể đọc cái câu chuyện này trong sách Các Vua quyển thứ 2 chương 5 câu 1 đến câu 19. Thuật lại là ở Syria có vị tướng tên là Naaman, rất giỏi, rất giàu có và được vua Syria tin cậy, nhưng mắc một chiếc bệnh phong, chữa không lành, ông ấy thất vọng. Nhưng mà có một cái đầy đứa gái của vợ của ông ta là người Israel, là người Do Thái,
bảo là ở bên nước của tôi đó có một vị tiên tri đó có quyền năng có thể chữa lành này. Thế là ông ta đi trình với vua Syria, và vua Syria cho ông ta một cái giấy giới thiệu. Trong đó lúc đó là nước Syria với xe đang có vẻ đang kình chống nhau nhé, không có thân thảo lắm. Bảo tôi xin giới thiệu với vua tướng Naaman để xin chữa lành bệnh phong đâu. Ông vua Do Thái vừa cầm cái thư đọc đấy là hoảng hồn xéo ra, tôi có phải là thần đâu mà tôi chữa được cái bệnh này. Tiên tri Elisa thấy vậy, tức là đồ lệ của tiên tri Elia. Và tôi bảo, tôi vừa bảo ông ấy tới đây. Ông này ông ấy chạy tới, thì ông không xuống ngựa. Ông này bị tướng mà hùng mạnh mà, nước Do Thái là nước nhỏ, nó có vẻ nét kiêu kỳ đó, là không xuống ngựa nó nhìn tới để xuống ngựa. Bây giờ ông Elia cũng không ra tiếp. Ông nói với đệ tử ở người ta bảo ông đi xuống sông Giô-đan tắm 7 lần thì sẽ được sạch. Ông thể tướng án. Ông nghĩ ông là vị tướng tới đây, ông mang vàng bạc rồi quần áo xe cô nhiều lắm. Thì bị ông nghĩ rằng cái vị tiên tri phải ra rồi cầu khẩn bên cầu phải đụng chạm đến ông rồi nó mới lành. Đâu là ông này tiên tri chỉ nói là đi ra sông Giô-đan tắm 7 lần, thì ông tự ái, ông tức, ông về bảo, ông quay người lại bảo từ cái gì chứ, ở đất nước ta nhiều con sông còn sạch hơn là cái sông của Mỹ Sen này, ta phải tới tao tắm à? Cái người đệ tớ bảo cha, nếu vị tiên tri có nói cha một việc gì khó hơn nữa thì cha cũng phải làm để được lành. Trong khi tiên tri nói một cách đơn giản vậy thôi, cũng sự cái lại ông là lấy sông Giô-đan tắm 7 lần thì da ông trong là như da trẻ con rồi, nó khỏi. Cũng quay lại tạ ơn Chúa và tôn vinh Chúa. Và bây giờ không có biết là không có vị Chúa nào khác mà Chúa của Israel. Chúng ta thấy là ông ta đi từ mức độ niềm tin trong tình cảm, ông ta thích được đón tiếp, ông ta thích được phải là cái nghi thức rườm rà. Thì tiên tri đã không làm cái điều này, không ra tiếp ông luôn, vì cái tính kiêu kỳ của ông ấy. Bao nhiêu ông ta phải xuống ngựa thỉnh vấn, ông không có ngồi trên xe. Elia cũng không thèm ra. Rồi khi mà bảo ông ra tắm thì lý trí ông ta bị tổn thương, tự ái bị xúc phạm, tự trọng bị chọc thủng, nổi giận lên. Nhưng mà nhờ cái đệ tớ nói cho lý trí ông ta, ông nhận nó, và từ lý trí ông ta mới bước đầu tiên ông tới sông Giô-đan tắm 7 lần vào cái được. Ông ta đã tin lời của vị ngôn sứ của Chúa. Đó là niềm tin. Và Chúa Giêsu bảo rằng ở Israel thời đó có nhiều người phung hủi, không ai được chữa lành ngoài cái ông Naaman này. Chúa Giêsu nói lên cái lòng tin của ông ta. Bây giờ đó là ông Naaman. Chúa Giêsu giờ đang dùng cái câu chuyện này ngày hôm nay đây. Chúng ta biết rằng mỗi khi đọc lời Chúa Giêsu lại nói với chúng ta, phúc âm lại được tái hiện lại một cách sống động qua khi mà đọc lời Ngài. Chúa Giêsu nói với chúng ta, Chúa Giêsu nhắc nhở chúng ta. Ông Naaman nó cũng tin rằng với một cái việc đáng nhớ, nghĩa là ông tiên tri chúng ta phải là thắp hương, là lập đàn, rồi làm gì rườm rà lắm, rồi phải đụng chạm sông hương sông khói gì ông ta thì mới lành. Trong chỉ một lời nói của vị ngôn sứ thôi, làm theo đúng lời đó, ông ta được làm. Chúng ta cũng vậy. Đôi khi chúng ta nghĩ rằng đến với Chúa là phải rườm rà, là phải nghi thức gì đó. Tôi dạy giáo lý dưỡng tòng, tôi thường nói với anh em về cách cầu nguyện với Chúa. Đến với Chúa, đến với tất cả tấm lòng, đến với tất cả trái tim của mình, có gì nói với Chúa chuyện đó. Không cần phải bây giờ sách ra coi cái câu nào hay là câu danh ngôn nào nói với Chúa, nó cần gì. Đến với Chúa tâm tình nghỉ con, nói với Chúa. Và tôi thường dùng hình ảnh rằng nếu nhà chúng ta có một đứa bé độ 3-4 tuổi, đến bây giờ cơm nữa,
ba ơi cơm. Ba nó hiểu không? Hiểu chưa? Hiểu đấy, đúng không? Hay ba ơi, nó chỉ trong bụng nó. Ba nó hiểu không? Hiểu lên. Hay bảo đói quá cơm đi. Ba nó hiểu không? Hiểu. Nhưng mà nếu có đứa trẻ nào tới giờ cơm mặc quần áo đàng hoàng, khoanh tay bảo kính thưa ba, giờ cơm đến rồi, xin vui lòng cho con ăn, thì sao chị em? Thằng này bị bệnh rồi, phải đưa vào bên tâm thần gấp, đúng không chị em? Nó khác thường quá, tổng nhiên. Tôi bây giờ mình ngẩn nó hơi ngộ một chút xíu như vậy đó. Để nói đến rằng là đôi khi chúng ta tới với Chúa, chúng ta cứ có quan niệm khó khăn. Chúa là đứng keo kiệt bùn xín lắm, xin là phải năn nỉ, phải nài nẵng. Không, có gì nói Chúa. Một điều gì chúng ta xin Chúa mà Chúa không ban chúng ta, thì chúng ta phải hiểu rằng điều đó không ích lợi cho phần đối chúng ta, và chắc chắn Chúa sẽ ban một ơn khác ích lợi cho phần đối chúng ta. Ở trong Tin Mừng chúng ta được nghe Chúa Giêsu nói đó, không đứa con nào xin trứng mà người cha lại cho nó bỏ cạp hết, đúng không chị em? Nhưng mà thường á, chúng ta xin bọ cạp mà chúng ta tưởng là trứng. Anh chị em hiểu không? Cha chúng ta có cho không cho bọ cạp nhưng cho trứng, chúng ta lại không thích đó. Anh chị em phải để một quả trứng với con bọ cạp thôi, cái nhỏ thích cái nào hơn? Bọ cạp đó, thì bọ cạp nhúc nhích nó ngoan ngoẩy nó thích hơn, đúng không? Mà nếu đụng vào cái thì sao? Bọ cạp vào chích một cái. Hồi xưa mấy anh chị em giúp tôi bị hết cắn không chưa, bọ cạp chích vừa có lúc lần chặt cái nách liền, chặt lên lần nách, bị sốt nửa ngày rồi mới hết. Con biết mà chích thì sao? Còn nguy hại. Đến khi đôi khi trong chúng anh em trong nắm tin này, chúng ta xét lại coi nhiều cái mà xin Chúa. Tôi từng nghe nhiều anh chị em nói trời ơi Chúa khó quá, xin hoài, xin rồi mấy năm rồi Chúa không cho, xin một lần thôi. Mà khi chúng ta thấy là không được, tuy nhiên có những cái Chúa cần phải xin nhiều hơn để khích lệ niềm tin chúng ta, để nhưng mà có những cái tôi thấy rằng cái điều đó là điều không phù hợp với cái suy nghĩ của chúng ta, không phù hợp với con đường cứu rỗi chúng ta. Chúa ban không? Không ban, và chắc chắn Chúa ban một ơn khác. Ví dụ anh chị em nào đang nợ là mấy 20 triệu, hoặc là anh em nào mấy trăm triệu, để Chúa xin cho con chung cái số tỷ rưỡi thôi. Con hứa Chúa là con đi nhà thờ mỗi ngày đúng không này? Tôi nghe rồi, dường như Chúa bị lừa nhiều lần rồi. Nên trúng số sao nó trả nợ xong chết tôi, giờ tiền như vậy để nhiều bây giờ là làm sao đây? Tôi được Chúa con hẹn Chúa nhá, giờ con đi con cố làm cho tiền nó để ra tiền đó, đúng không? Chúa bị lừa nhiều lần. Thay vì vậy sao? Chúa ban cho họ có một công ăn việc làm, hay là có một người nào giúp, rồi từ từ họ trả nợ hết. Rồi Chúa ban cho họ sức khỏe, đúng không nè? Ban cho họ lòng đạo đức. Dường như cái lòng đạo đức không thích lắm. Thôi Chúa cho con người với tờ vé số cũng được đó nè. Chúng ta thường suy nghĩ trước Chúa và bắt Chúa phải suy nghĩ như chúng ta, bắt Chúa phải theo cái lời nguyện của chúng ta. Nhưng Chúa là Cha đầy lòng thương xót, Ngài ban cho chúng ta những ơn để chúng ta dẫn chúng ta đến cứu độ, chắc chắn đến cứu độ. Như trước của chúng ta tôi ngồi tôi nói chuyện vui với cha, tối nay chết thì sao? Cái nhà 3 lầu người ta trốn theo mình không? Không, đúng không? Chết tối nay đúng không nè? Cái laptop họ trốn theo mình không? Còn đâu? Con cái nó tới, người nào giàu con cái nó ơi mẹ để đâu, mò tay lại đi bóc cái chìa khóa này đâu, đúng không nè? Chìa khóa tiền để đâu, là vàng để đâu? Chưa chắc thương mình. Mọi cái phải không phải thế, không đen theo đi được cái gì hết. Đến với Chúa không hỏi con có mấy cây vàng, Chúa hỏi vậy con có mấy cái nhà, đúng không vậy? Con có mấy cái xe hơi, Chúa hỏi vậy con có sống ý của ta không? Chúng ta mở mắt theo chương 7 câu 21 không? Chỉ có những người, không phải những người nói biết ta lấy Chúa là vào cái trời đâu, mà chỉ ai thi hành ý Cha ta đứng ngự trên trời mới vào thôi. Nếu chúng ta thi hành ý Chúa, chắc chắn chúng ta được vào khi nào. Và thứ hai thì con có yêu thương nhân không? Trong mắt theo chương 25, khi ta đói con cho ăn không? Khát cho uống không? Chần chùn cho mặc không? Trù làm có biết thăm không?
Cho hỏi hai điều đó thôi, nó được vào cái nào. Chúng ta có một cõi đi về, ông Trịnh Công Sơn ông làm nhạc, một cõi đi về, nhưng mà đôi khi nó quên đi, cơm áo gạo tiền, khó khăn cuộc sống làm nó quên đi, chúng ta có một cõi đi về, và khi đi về chúng ta buông lại tất cả, thì chúng ta xét lại và chúng ta tin Chúa, có tin vào sự quan phòng của Chúa, yêu thương của Chúa không? Và chúng ta thấy là hai cái câu chuyện mà Chúa Giêsu đưa ra đó, một bà góa Senta đụng tới gì? Lương thực, đúng không? Vì người cái đó là có thực cái vực đạo, đúng không ạ? Mà thực cái đây còn là thành thực nữa, thực là lương thực mà thực là thành thực nữa. Có thành thực thì mới đi đạo được. Rồi cái ông Naaman là bệnh tật, đúng không? Bị phong. Niềm tin của người Công giáo còn phải liên hệ với một con người, đó là Đức Giêsu Kitô, là Chúa và là Đấng Cứu Chuộc của chúng ta. Và niềm tin đó đòi hỏi chúng ta gì? Phải dấn thân vào chúng đó. Và phải dấn thân là nói sơ sơ với mình rồi, tiền bạc vô, sức khỏe vô, cuộc sống chúng ta vô. Tôi biết rằng sau năm 75, nhưng bây giờ là tình hình Công giáo chúng ta thì nó tốt đẹp hơn nhiều tại đất nước Việt Nam ta. Thời đó lý lịch Công giáo nguy đừng học vô đại học, vậy mà có những người học cao đẳng mà đây là tôn giáo Công giáo, có nhiều người tìm đường kiếm thân đều là đạo ông bà, nghĩa là cái ông bà tôi tin gì tôi tin vậy, né đi. Vì có những người mà bóp chết cái lương tâm niềm tin này là không tôn giáo để được tuyển đó. Nhưng mà lên là họ điều tra thì không biết là sao họ cũng loại rồi. Đó, niềm tin đòi hỏi chúng ta như vậy đó chứ. Niềm tin đòi hỏi một sự dấn thân bước vào cùng với Đức Giêsu. Và chúng ta thấy rằng không bao giờ chúng ta đi trong đức tin mà chúng ta nghèo nàn. Bà góa Sarepta, bà đã tin và bà đã sống một cuộc sống đầy đủ trong suốt 3 năm 6 tháng và trời hạn hán, chứ không phải là 1-2 ngày đâu. Ông Naaman cũng đã tin và ông ấy ta đã được lành mạnh, khỏi bệnh, sống một đời phong phú và niềm tin vào Thiên Chúa duy nhất toàn năng đến trên chúng ta. Chúa Giêsu dùng hai câu chuyện này để nhắc những người Nazareth, và bây giờ Ngài nhắc chúng ta hôm nay này, chúng ta có dám tin không? Chúa Giêsu dùng hai câu chuyện đó nhắc người mà nhắc người Nazareth, và bây giờ còn nhắc những người chúng ta ở đây. Lời Chúa phải là lời xa xăm đâu, hiện tại Chúa Giêsu nhắc vậy là xem lại đức tin chúng ta. Có một lần Chúa Giêsu gặp một cái ca bị quỷ nhập, đồ đệ với Chúa Giêsu, các tông đồ trừ nó ra và họ phải mang tới Chúa Giêsu. Chúa hỏi làm sao? Còn nó bị quỷ nhập và rồi mỗi lần nó la hét nên là khó chịu, nó nhảy vào lửa. Chúa Giêsu hỏi ta phải chịu với ngươi bao giờ đây? Thì ông cha bố bảo chúng ta đọc cái thể này, chúng ta anh em ở trong Marco chương 9 câu 23 hay là trước đó, lạy thầy nếu có thể xin chưa. Chúa sợ sao? Nếu có thể à? Mọi sự đều là có thể cho người tin. Tôi rất là mạnh mẽ bà Marco chương 9 câu 23. Mọi sự đều là có thể đối với người có lòng tin. Chúng ta tin không? Tin thì phải dấn thân, đúng không nào? Để giờ rất cầu nguyện. Nhắc lại lời câu chuyện của Sơn Trinh kể lại. Trên Cha Lào có một vàng tu viện có lô Lê Bảo Tịnh. Khi đó Sơn Trinh ở trên đó phải với mấy chị em. Có một chị Hoa Đoàn vừa lên lấy chồng, có đứa con, chồng đi làm xa. Thì bà Trinh bảo: "Chị Trinh ơi, em nghĩ chị giàu lắm." Hỏi sao nói vậy? Nhà em này em lao động chính này, có đứa con nhỏ này, với lại bố mẹ lao động phụ này, vậy mà đôi khi đủ ăn, đôi khi còn thiếu. Mà em thấy nhà chị bị mấy người đủ ăn là chị giàu. Thì Trinh cười bảo: "Em muốn đi chị không?"
Phải muốn chứ. Vậy em làm với chị đi. Làm sao? Ngày cầu nguyện 3 tiếng rưỡi. Thôi, được. Chưa kể giờ đi lễ nha. Các tu sĩ sống cho Kitô đó. Bây giờ thầy Châu mới tính sổ lại. Cộng các giờ kinh lại 4 tiếng 20 phút. Nếu mà cộng khoảng 1 tiếng đi lễ rồi nữa là 5 tiếng. Một ngày cầu nguyện 5 tiếng không? Dám bài cho Chúa không? Nhưng tôi không mời gọi tất cả anh chị em đều làm ấy. Chúng ta tùy theo cái bậc sống chúng ta đâu. Nhưng mà chúng ta muốn nói này, chúng ta dám dành giờ cho Chúa để cầu nguyện. Chúng ta đủ tin rằng là khi ta dành giờ cho Chúa cầu nguyện, chúng ta nhớ khác với chúng ta, cả về thể xác của chúng ta. Một lần giúp một nhóm cầu nguyện ở Sóc Trăng 3 ngày để cầu nguyện xong, thì lúc kết hội thảo lại, có mày bảo thưa thầy, con đọc xích lô, con chỉ xin Chúa ngày cho con 3 kg gạo thôi để con nuôi vợ với 2 đứa con, mà được hay không? Tôi nói anh em làm theo công thức của Chúa Giêsu. Công thức của Chúa Giêsu là tin bàn các ngươi tìm kiếm nước Thiên Chúa và sự công chính của người trước, còn mọi cái khác sẽ được ban cho sau. Đúng không chị em? Nhưng mà thường chúng thấy công thức này khó quá, khó tìm quá. Thôi tin bàn con tìm mọi sự trước, còn như thì chúng con chút giờ chúng con tìm nước Thiên Chúa. Chúng ta đủ tin. Rồi, tôi dám nói anh, nếu anh dám làm điều đó, anh sẽ đủ không? Biết anh để tôi dám làm không? Nhưng mà thực sự anh chị em xin chia sẻ những cái nỗ lực các tu sĩ sống cho Kitô nam nữ đang làm mỗi ngày thế. Ngày là 4 giờ 20 phút để mà đọc kinh, rồi là nguyện ngắm 1 tiếng, còn 3 tiếng 2 phút là để đọc kinh và lần chuỗi, và đi lễ mỗi ngày 5 tiếng 20 phút mỗi ngày. Nhưng dường như chúng tôi chưa chết đói bao giờ, không vẫn đủ dùng, có thể ăn cực chút, nghèo chút, nhưng mà đôi khi Chúa cho dư chút để mà làm việc bác ái. Chúng ta có tin Chúa. Nói như vậy không phải khoe, nhưng mà muốn mời gọi anh chị em cùng với chúng tôi. Và chính anh em là người khám phá ra quả thực Chúa là đứng toàn năng, quả thực Chúa là đứng giàu có vô biên vô hạn. Chính anh chị em phải khám phá điều đó, anh chị em mới bước đi trong lòng tin, trong năm đức tin này. Và chính chị em mới Alleluia, ca ngợi Chúa, chúc tụng Chúa được. Còn không thấy người ta ca ngợi Chúa, thấy người ta Alleluia hồ theo thôi, nó không phát xuất từ trái tim này. Còn khi chị em đụng chạm vào Chúa Giêsu và cho thấy được mở ra cho chị em từ công việc, từ con cái, từ gia đình, từ ơn sủng, anh chị em lạy Chúa, lạy Thiên Chúa bảo con, chúng ta phải sắp bình như là ông Tô-ma, tông đồ, không tin Chúa sống lại. Chúng ta tin trong lúc những giây phút thinh lặng, xin em sắp lạy Chúa của con. Hay nói như là cái ông bố của cái thằng nhỏ bị ám, lạy thầy tôi tin nhưng xin nâng đỡ tin nhỏ bé của tôi. Chúng ta xin với Chúa để gì đời sống của chúng ta mở cho chúng ta sức sống, tình yêu, niềm vui thực sự. Để chúng thấy rằng chúng ta thấy một cái nhìn tiêu cực, chúng ta đều phải đảo lại trong cái nhìn của cái Kitô hữu. Chứ lần nào tôi nói với thấy một chị buồn ở trong Thượng Kiều nói rằng người buồn cảnh có vui đâu bao giờ. Nhưng mà người Kitô hữu chúng ta phải nói có lẽ phải ngược lại, chắc chắn phải nói ngược lại. Người vui cảnh có, buồn đâu bao giờ. Tức là khi chúng ta có niềm vui, có Chúa, nó xóa ra từ cuộc sống của ta. Xin Chúa Giêsu ban cho tôi với chị em đức tin, để khi ta sống đức tin đó, chúng ta được phong phú như Chúa Giêsu nói, ta đến để chiên ta được sống và sống phong phú dồi dào.